Sức mạnh của thiện lương. Ông Lewis Lloyd là giám đốc của một nhà tù nổi tiếng. Ông sống cùng người vợ Catherine xinh đẹp thiện lương. Họ có với nhau 3 đứa con. Catherine là người phụ nữ rất nhân hậu. Bà thường xuyên đến nhà tù thăm hỏi các tù nhân. Mọi người khuyên can bà không nên đến đó vì đây là nơi giam giữ những tù nhân nguy hiểm và bất trị, nhưng không ai cản nổi bà. Bà không hề sợ các tù nhân. Bà thường xuất hiện với gương mặt phúc hậu, hiền hòa và dịu dàng. Bà đến thăm từng tù nhân trong nhà tù. Ông còn hỏi han tình hình của họ. Có lần nhà tù tổ chức trận đấu bóng rổ. Bà không ngần ngại mà đem theo 3 đứa con đến cổ vũ các tù nhân. Bà nói, họ đã làm sai, đi lầm đường, nhưng điều đó không có nghĩa là họ không còn cơ hội sửa sai. Họ vẫn còn người thân trong ngóng, con cái của họ vẫn chờ đợi họ. Họ cần có thêm hy vọng vào cuộc sống. Trong nhà tù có một người mù. Catherine đến thăm và hỏi anh rằng anh có muốn học chữ của người mù không? Anh ấy trả lời, người mù sao học được chữ? Tôi không hiểu điều bà nói. Vậy là cứ thế hàng ngày Catherine đến dạy anh học chữ nổi. Rất nhiều năm sau này, khi nhớ về bà Catherine, anh ấy vẫn thường khóc. Một tù nhân khác bị câm điếc. Anh không thể giao tiếp với bất kỳ ai. Cuộc sống của anh luôn cô đơn một mình trong nhà tù. Catherine không ngại khó khăn. Bà đi học ngôn ngữ, cử chỉ tay. Sau đó về dạy lại cho người tù nhân câm điếc. Còn rất nhiều tù nhân khác, và tất cả họ đều biết ơn bà Catherine. Bà ấy là người đã gieo hy vọng vào lòng họ. Suốt 20 năm, không quản ngày nắng ngày mưa, Catherine vẫn lặng lẽ đến thăm những tù nhân ấy, những người mà cả xã hội chê bai từ bỏ. Một ngày đang trên đường đến nhà tù, bà Catherine bị tai nạn giao thông. Điều đáng buồn là bà đã qua đời. Ông Lewis Lloyd, chồng của bà rất đau khổ. Ông phải tạm thời gác công việc ở nhà tù để tổ chức tang lễ cho vợ. Ngày đưa tang bà, trước cổng nhà tù, một cảnh tượng bất ngờ xảy ra. Tất cả tù nhân tập trung ở cổng lớn của nhà tù. Họ không chịu giải tán. Ở đây có rất nhiều tù nhân phạm những tội ác không thể tha thứ. Họ cứ đứng trước cổng nhà tù mà khóc. Sau khi nghe được nguyên nhân sự việc xảy ra, người quản lý tạm thời không thể cầm được nước mắt. Ông quyết định một chuyện mà có lẽ cả đời này ông cũng không bao giờ dám nghĩ. Ông nói, đừng khóc nữa. Các anh có thể rời khỏi nhà tù và đưa tiễn Catherine. Nhưng nhớ rằng là hãy quay lại nhà tù trước khi trời tối. Người phụ tá cật lực phản đối ông. Anh cho rằng ông quá mạo hiểm. Đây là sự việc vô cùng lớn. Nhỡ sai sót việc gì, người quản lý tạm thời liền giơ tay ra hiệu ngừng nói. Tôi sẽ chịu mọi trách nhiệm, anh an tâm. Ông ra lệnh mở rộng cổng chính nhà tù. Không có một người giám sát nào đi theo họ. Dòng người xếp hàng ngay ngắn, nối đuôi nhau ra khỏi nhà tù. Họ đi bộ gần 1 cây để đến nhà Catherine. Sau khi đưa tiễn Catherine, tất cả họ trở về nhà tù như đã ước hẹn, không thiếu một ai. Người xưa đã giảng rằng bản lai của con người là lương thiện. Họ khi mới sinh ra cũng đều xinh xắn như những thiên thần. Nhưng rồi trong cám dỗ của cuộc đời này, họ lạc bước mê mờ mà không tìm được đường về. Họ đã đánh mất đi bản tính lương thiện ban sơ, mà thay vào đó là thù địch, oán giận và tham lam. Nhưng chính sự thiện lương trong con người Catherine đã đánh thức bản tính thiện lương trong tâm của những người tù nhân. Trên thế gian này, nếu có ai đó hỏi điều gì có thể khiến người ta cảm động,
hỏi điều gì có thể biến kẻ ác phải hoàn lương, thì câu trả lời chính là sức mạnh của thiện lương.